What's up guys, welcome to your 17th tutorial, and in this tutorial I'm going to be teaching you guys a bunch of new tricks concerning the flex box model. However, Chào các bạn đến với cái bài số 17 của cái loạt video HTML5. Trong bài này tôi sẽ muốn nói tiếp với tôi lại muốn giới thiệu tiếp với các bạn một vài trick, tức là một vài cái tiểu xảo liên quan đến flexible box model. before we do, I just want to mention that I finished styling the rest of our little template here, and I just posted all the code on the forum. So I really didn't need to talk you guys through that in another tutorial because all I did is I styled. Và cái điều đầu tiên tôi muốn nhắc các bạn là tôi đã hoàn thành cái code trong cái trang web này, và chúng ta đã thấy nó có thể thay đổi độ rộng một cách rất linh hoạt, và tất cả cái code này tôi đã vứt nó ở trên cái forum, mà bạn nào muốn thích thì lên đấy mà download. These articles the same as last time, and then like I said, all the code is on the forum if you need it, but we got some new stuff to talk about. So aside from Bucky.html, I went ahead and I started a new project called new.html. Và bây giờ chúng ta sẽ quên tất cả những cái chuyện trước đi, và chúng ta sẽ làm một cái HTML hoàn toàn mới nhé, empty như thế này. And I'm going to be using a new blank CSS file, and that was just because I didn't want to, Bucky.html was getting kind of old, so we're out with the old, in with the new. So what I did is I just got our basic template with our, basic setup meta, title, and link tag, and make sure you. Và tôi đặt tên nó là new.html, và bởi vì tôi đã hơi chán cái tên Bucky.html rồi, và chúng ta cũng có một cái new.css trắng tinh, và cái file HTML này thì cũng chẳng có gì nhiều ngoài những thứ có cái meta, rồi cái title, và một cái link để đến với cái new.css thôi. Link your new CSS file, and once you are good to go, we're ready to get started. So the only thing that we're going to have in this is pretty much 4 div boxes. So this is just for demonstrating what I want to teach you guys. So go ahead and follow me right now. Make a section, and we're going to have one main section and 4 div boxes inside it. And just give it an ID. You can either name it like parent or mommy or something. Và chúng ta sẽ làm một cái section ở bên trong có 4 cái div nhé. Và tôi đặt tên cái section này, ID của nó là mommy or something. And just go ahead and end this. And now just go ahead and put 4 simple divs in here. So div ID. Và bây giờ chúng ta sẽ làm 4 cái div đơn giản ở bên trong cái section này, được chưa? Kid1. And wow, I'm just going to go ahead and type that again. Embarrassing. Div ID equal kid1. And I'll just put like kid1 in here and end that div. And I'm just going to go ahead and copy this a bunch of times. Và chúng ta sẽ copy cái div này thành 4 cái, đúng không? Và ta sửa đi đôi chút, đánh số lại nhé. 4, 3, 2. Okay, so I have one main mommy section and 4 kids in there. So we go ahead. Và như vậy là chúng ta có một người mẹ là cái main section đây, và có 4 người con ở bên trong này. Ok. Ahead and save this and look at it in Chrome. We can see that okay, we have 4 kids lined up one underneath each other. Và như vậy chúng ta nhìn ở trên trình duyệt thì chúng ta thấy có 4 cái kids, đúng không? Và sắp theo cái hàng dọc ở trên dưới. So we need to go ahead and change the styling immediately because that looks horrendous. Và bây giờ chúng ta sẽ làm styling nhé. The very first thing I want to do is in our mommy. I want to add some. I just am doing this to make it look pretty. This isn't really the tutorial at all, but I want to add a border of 2 pixels, solid blue, and under this I'm gonna display WebKit box. Now the reason I'm doing this is because since we're going to be looking at some examples of the flex box model or the flexible box model, you need to make the parent box. Again, I can't stress this enough. Please do not forget it. Now,
Và chúng ta đã nói nhiều lần về cái WebKit box này rồi nhỉ. Chúng ta muốn nó là flexible thì chúng ta phải cái WebKit box này. Và chúng ta đã làm quá kỹ ở trong những cái phần trước rồi. Oh, also, in order to get those children tags side by side, we need to orient them horizontally. So WebKit box orient horizontal in. Và cái dòng này để làm gì? Để cho những cái chúng ta muốn những cái kit đó là những cái box mà nó được trình bày theo hàng ngang thì chúng ta sẽ phải có cái dòng này nhé. Lúc nãy chúng ta nhìn thấy nó đứng ở theo hàng dọc và bây giờ chúng ta muốn chuyển sang hàng ngang và chúng ta cũng cái điều này chúng ta cũng đã làm một vài lần rồi. And I believe if we save this, they should be side by side. So let me go ahead and Và chúng ta cùng xem lại nhé. and check it out. Now everything is side by side. Và bây giờ chúng ta đã nhìn thấy là sắp theo hàng ngang. It's going to be hard to tell what one's kid 1, kid 2, kid 3, kid 4. They all kind of look the same. They must have a, what's it, not twins, not triplets, but what's the 4 called? I don't know. Leave me a comment and tell me. But anyway. Nhưng mà các bạn nhìn thấy không? Những cái này trông hơi giống nhau quá và hơi khó nhìn quá. Chúng ta sẽ làm nó theo những cái màu sắc khác nhau nhé. Anyways, that's what it looks like right now. And we want all distinctive kids because if not, this example is going to get really complicated. So let me just go ahead and style these really quick. So for kid 1, I'm just going to go ahead and make a border around it. 2 pixels, solid red. And let's give it a background color. We'll give each one a different background. So the background for this can be green. And padding can be like 20 pixels. And might as well give it a margin of 10 pixels too. So Và chúng ta làm tất cả những cái điều này để biến những cái kit này thành những cái, tức là những cái phần tử này thành những cái hình hộp. Chúng ta làm border rồi chúng ta làm background màu sắc cho nó để nó thành những cái hộp màu xanh đỏ khác nhau, và cái số 1 này là màu green và sau đó chúng ta sẽ copy. So now I'm just going to go ahead and copy this a couple times. Make sure I didn't mess anything up before I copy this. 1, 2, 3, 4. So now change. Kid 2 can have a yellow background. Kid 3 can have, I don't know, he can be red, be a redhead. And kid 4 Một cái màu vàng, một cái màu đỏ và một cái màu da cam, đúng không? Và chúng ta thử nhìn lại này. Wow, bây giờ chúng ta thấy rất đẹp. This is a lot easier to see because what I'm going to be doing is I'm going to be changing the size of these boxes and orienting them, changing the order of them. So these boxes are a whole lot easier to see than, you know. Và bây giờ chúng ta nhìn thấy nó vừa sinh động vừa đẹp vừa dễ nhìn, phải không? Nó tách biệt hẳn ra, nó không giống như, bởi vì chúng ta đã cho những cái border vào, chúng ta cũng cho background vào. Just that text. So now that I can talk the talk, let me go ahead and walk the walk. The very first example I want to show you guys how to do is change the order of these boxes. And that's one of the brilliant things that HTML5 and CSS3 is going to give us, the ability to change the order. So if we Và cái video này tôi muốn nói với các bạn là tất cả những cái thứ tự này chúng ta có thể đảo ngược. Cái CSS3 nó cho phép HTML5 và CSS3 nó cho phép mình đảo ngược những cái thứ tự này bằng cái từ reverse, và chúng ta sẽ làm ngay sau đây. Look at our div tags. We got kid 1, 2, 3, 4, all in the order according to our website layout, right like that. However, if we go in our main parent tag, our main mommy section. Và bây giờ nếu như chúng ta vào cái mommy section, nghĩa là chúng ta vào cái hộp bao của nó, hộp wrapper của nó, thì chúng ta sẽ làm gì? We can go ahead and add something like this. WebKit box direction, and I believe what's called the default of. Và chúng ta thêm vào cái dòng WebKit box direction và chúng ta để reverse, thì tất cả mọi thứ sẽ đảo ngược nhé. This is normal. So if we go ahead and reverse this and save it, now check this out. When I refresh, our kid 1, 2, 3, 4 goes from 4,
Và khi chúng ta xem lại thì chúng ta refresh lại thì chúng ta đã thấy đây là kit 4, kit 3, kit 2 và kit 1, người con thứ tư, thứ ba, thứ hai và thứ một, và thứ tự này đã hoàn toàn đảo ngược. 3, 2, 1. So if you're like, okay, I just built the perfect website, but I want everything flipped backward, you can do it in one line of code instead of having to do pretty much rewrite your entire website. It's kind of a tongue twister there. So that is one trick, and now that we got the template set up exactly how we want it, got all our kids a different color, I'm going to be showing you guys a bunch of new tricks in the upcoming tutorials, but for now, that one trick is the only one you get. So again, I know I'm just doing it with stupid boxes right here, but if you were to make an actual website, this would be a huge section such as, I don't know, maybe your drop down list. This would be your main content. Và các bạn thấy là tôi đã trình bày mấy cái hình hộp này hơi vớ vẩn, nhưng mà sao nhỉ? Ở trong thực tế thì mấy cái hình hộp này nó có thể là đây là main section, có thể đây là sidebar, hoặc có thể đây là menu, hoặc là cái gì đó, thì chúng ta vẫn có thể làm như vậy, và chúng ta cũng có thể đảo ngược, reverse nó lại. This would be a news on the right hand side, and this would be your ads. So these are just little examples that you can apply to a bigger concept later on. But like I said, we're going to be talking about that in the upcoming tutorials. For now, that's all you get. So thank you guys for watching. Don't forget to subscribe, and remember, kid. Và chúng ta sẽ gặp lại ở trong video sau, và chúng ta sẽ nói đến rất nhiều vấn đề nhé. Hẹn gặp lại.